quay trở lại với Lisa Channel và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem lại quyển sách hình dáng hồ bơi này nhé. Và rồi sau đó chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm hồ bơi này nha. Bây giờ thì các em sẽ in những cái trang này ra hoặc là vẽ giống như của chị nhé. Chúng ta có thể comment ngay bên dưới video để lấy file nha. Và các em hãy chuẩn bị thêm cho chị băng keo trong nè, băng keo hai mặt, kéo và hồ dán để chúng ta cùng bắt đầu làm nha. Bây giờ thì chị sẽ cắt những cái trang nền này ra nhé. Chúng ta sẽ cắt theo hình viền màu đen nè. Sau khi cắt xong rồi thì chị có được chừng này nè, rất là nhiều đúng không nè? Và bây giờ chị sẽ bắt đầu lựa những cái hồ bơi ra và chúng ta sẽ dán lại nhé. Các em hãy xem thật kỹ nha, chúng ta sẽ bôi hồ ở chỗ viền màu trắng giống như vậy nè. Và được đánh dấu theo số thứ tự nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ dán ở số 1 trước nha. Các em hãy lựa tờ giấy có đánh dấu số 1 nha và bôi hồ ở hai bên. Và cứ tiếp tục theo, sau đó chúng ta sẽ lựa tờ có giấy số 2, số 3, số 4, số 5 và số 6 nhé. Và với trang giấy này thì chúng ta sẽ cắt cái mặt trắng ở bên trong nữa nha. Các em có thể sử dụng dao rọc giấy giống chị nha, hoặc là các em có thể sử dụng kéo để cắt đều được nha. Và các em có thể nhờ người lớn hỗ trợ giúp các em bước này nhé. Và bây giờ chị sẽ dán chồng trang này lên trên trang nước vừa rồi nhé.
Và các em hãy sử dụng băng keo hai mặt dán ở các góc của trang giấy này nha. Và cái phao này để chúng ta có thể cho búp bê vô được bên trong thì các em cũng sẽ sử dụng dây rọc giấy hoặc là kéo cắt cái vòng tròn màu trắng ở bên trong luôn nhé. Như vậy là chị đã hoàn thành xong quyển sách Hồ bơi của ngày hôm nay rồi nè. Các bước làm rất là đơn giản đúng không nè? Và bây giờ thì các em hãy thử làm cho mình nha. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo với những chủ đề mới hơn nữa nha. Nếu các em thích thì hãy nhanh tay đăng ký kênh, like và share